Chào anh em thợ máy và các bạn. Nay tôi chia sẻ nhanh cái vấn đề về điện trên chiếc xe Dream trước màn hình này các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi này. Thì đây là toàn bộ cái hệ thống điện đóm ở cái khu vực trên đầu là tôi tháo ra để tôi xử lý lại, do trước ngày là có thợ đã đấu cho điện cho chiếc xe này rồi các bạn nhé. Đấu thì sai rất chi là nhiều và dây điện thì câu lằng nhằng cả các bạn nhé. Đây là cái phần đầu và cái phần đồng hồ. Lát nữa tôi chia sẻ cái phần đồng hồ sau. Về cái khu vực dưới sườn bình ắc quy các bạn nhé. Đây là dây điện là được câu từ dưới ở khu vực bình ắc quy trở lên ở trong này nha các bạn nhé. Câu từ trong này lên trở lên trên này. Đây trở lên trên khu vực trên đồng hồ, trên đầu này các bạn nhé. Đấy, đấu không biết, tôi thì tôi không đấu thế này. Và còn một dây nữa, đây là dây, đây dây này tôi cũng không biết là cái dây gì luôn, mà đấu từ đâu kéo lên các bạn nhá. Đây là khu vực dưới, nên đến cái phần cổ này là cái dây màu đen. Đây là dây màu đen là câu từ dưới lên nhá. Đây là một cái dây màu trắng cũng câu từ dưới lên. Bây giờ tôi phải soi xem là nó bị làm sao mà sao lại câu như thế này. Đây là dây màu đen các bạn nhé. Đây dây màu đen thì câu vào đen khu vực trên đồng hồ và câu vào dây đen. Đây có nghĩa là mở khóa lên là dây đen này có điện các bạn nhé. Đây, và trong khi đó thì lại có một dây đỏ từ đâu, từ cái chỗ dây màu đen đi ra đây, đi ra ổ khóa và lại nối vào dây màu đen ở ổ khóa. Mà dây dợ thì hở nha các bạn nhé, nhìn này. Đây, dây đấu hở như thế này. Khi mà chúng ta lắp cái pha đèn vào, pha đèn nó, cái vành đèn nó bằng sắt, nó có cái đuôi đèn nó bằng sắt, nó chịn vào đây, mở khóa lên là cái dây này có điện luôn các bạn nhé. Dây màu đen có điện luôn. Cái nguy cơ chập cháy là rất chi là nhanh nhá. Còn một sợi dây này nữa, không biết chui từ đâu ra lại có sợi dây này các bạn nhé. Đây tôi còn không biết là dây này đấu vào đâu rồi, đấu từ đâu ra. Và tiếp theo nữa là đến cái dây trắng này các bạn nhé. Cái dây màu trắng này thì đấu vào cái, xem đấu vào đâu nào, đấu vào cái dây màu, dây trắng này thì là cái dây đấu vào dây màu lâu nha anh em nhé. Dây màu lâu mà khi chúng ta mở khóa, chúng ta lổ lên thì cái bật đèn thì dây màu lâu này nó sẽ dẫn điện ra hai cái bóng đèn sương mù này và cái bóng đèn pha, và ra cái công tắc bật đèn bên này để bật lên, để nó dẫn ra cái đèn pha chính các bạn nhé. Còn bình thường bật nấc đầu tiên thì dây màu lâu nó sẽ hỗ trợ điện ra hai bóng này và hai bóng này sáng. Thì có nghĩa là cái dây màu lâu này câu từ trên này xuống là khoảng giữa nó bị đứt. Khoảng giữa nó bị đứt chính là cái khoảng dây điện chạy từ khu vực này lên đây, lên phần này là nó bị đứt cái khu vực dây màu lâu. Đấy nha các bạn nhé. Chia sẻ cho các bạn cái vấn đề mà cái dây điện câu lằng nhằng này, các bạn phải biết được nó đi từ đâu và nó đi từ đâu về đâu các bạn nhé. Đấy là một vấn đề rất chi là quan trọng. Tiếp theo nữa, chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về ở trên khu vực đồng hồ này các bạn nhé. Đây tôi sẽ bỏ cái này ra trước. Cái vấn đề về cái đồng hồ, ở trên đồng hồ này thì có một dây đen câu ngoài đây. Tôi để như thế này nhìn cho dễ các bạn nhé. Đây các bạn nhé. Cái dây này là câu, cái dây màu đen này này các bạn nhé, là ở cái chân đồng hồ, nó cái chỗ cái củ báo xăng là nó có một dây màu đen không ạ? Thì đây cũng có một dây màu đen ở ngoài câu vào, có nghĩa là cái dây màu đen này nó cũng bị mô ve chập chờn, nó không được thì bắt đầu câu dây ngoài. Đây, câu từ cái rác này lên các bạn nhé. Đây dây màu đen là ở chân đồng hồ câu này. Và tiếp theo nữa là cái khu vực rác ở cái đồng hồ này các bạn nhé. Các bạn nhìn đấu dây điện cho người ta, các bạn nhìn này. Đây cũng cho ống vào nhưng mà ống này nó không ăn thua các bạn nhé. Ống này nó đấu nó sẽ bị tụt, và khi mở khóa lên là hai dây này nó sẽ chịn vào nhau, nó sinh ra chập xe nha các bạn nhé. Mà trong khi đó là cái xe này nó bị chập
cái củ báo xăng ở đồng hồ. Đây tôi đã thay khác rồi các bạn nhé. Mở khóa lên phát chập luôn, hỏng luôn. Và tiếp theo nữa là đây các bạn nhìn, đây là hai cái dây này đấu này nó không ổn này. Sau các bạn phải đấu lại. Tiếp theo đó là cái dây màu đen này lại từ câu từ đâu ra nữa đây. Đây, chân đồng hồ có chân rắc cắm vào cái rắc ở cái đồng hồ các bạn nhé. Lại có một dây màu đen câu từ đâu ra đây các bạn nhé. Tóm lại là cái chiếc xe Jim này điện câu lằng ngoằng rất chi là lát nhá. Để tôi xem cái dây này nó thông lên đâu. Rồi đây rồi, cái dây màu đen đó đây các bạn nhá. Lại thông ra cái dây màu đen mà chạy từ dưới lên. Mà cái dây màu đen từ dưới lên là mở khóa lên, nó từ dưới nó có điện lên đây, điện sau khóa. Và cũng lại có một dây màu đen này cũng câu vào cái chỗ này, cũng câu vào cái chỗ này. Có nghĩa là không biết thợ nào đấu điện loằng ngoằng cả chiếc xe này. Nếu là bản thân tôi cũng không hiểu được. Dây màu đen câu từ cái chân rắc đồng hồ ra đây, có một dây màu đen. Đây tôi rút ra đây, tuột nó ra rồi. Lại có một dây màu đen nữa từ dưới này lên. Lòng ngoằng rất chi là khó hiểu các bạn nhé. Qua clip này tôi cũng xin phép nhắc nhở anh em là đấu dây điện cho chủ xe, các bạn nên chú ý một chút nhé. Dây điện các bạn đấu như này thì tôi cũng chịu thôi. Nhắc nhở các bạn là đấu dây điện thì trong kênh tôi cũng có clip dành cho các bạn đi dây điện xe Jim thay toàn bộ hệ thống dây điện của chiếc xe Jim rồi. Các bạn nào mà chưa xem thì các bạn đăng ký kênh để các bạn xem video đó các bạn nhé. Còn clip hôm nay tôi chia sẻ đơn giản như vậy thôi. Cái vấn đề về dây điện chiếc xe Jim này nát đến mức mà không thể chấp nhận được các bạn nhé. Tôi sẽ liên hệ với chủ xe giải quyết sau các bạn nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.